Chào các bạn, mình tên là Bùi Minh Tâm. Vừa không có làm cái viết trên Facebook cái chính vùng sinh mệnh, thấy cái hiệu quả rất là hay. Hiệu quả rất hay. Hồi đó mình bị sốt á, sốt CV thì tự nhiên làm lại cái 8 vùng hồi xưa, thì mình thấy là phải điều chỉnh lại. Thì cụ thể nó như thế này. Đây là bé Hiền, lâu lâu mới gặp nên chơi thăm luôn, dễ thấy. Rồi cái này là vùng thứ nhất. Vùng thứ nhất thì hồi xưa là 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết của thầy Vũ Quốc Châu. Thì bây giờ mình thêm, sau khi quan sát cái khuôn mặt với một cái khía cạnh nghiên cứu khác, là không phải phản chiếu hệ bạch huyết mà là theo các dấu hiệu sạm đen hoặc xanh của những người bệnh nhân bệnh nặng, thì mình khám phá thêm 2 vùng nữa là vùng viền mắt và môi trên. Thì bạn để ý những người bệnh nhân bệnh nặng thì cái khu vực này nó cũng sạm đen luôn, thì mình bám theo cái khu vực bị sạm đen chứ không phải phản chiếu hệ bạch huyết, nhưng vô tình lại trùng với lại cái hệ bạch huyết của thầy Vũ Quốc Châu. Thì hai cái góc độ khía cạnh nghiên cứu khác nhau nhưng lại trùng nhau đó. Thì nguyên quỷ cái vấn đề là như vậy. Rồi sau á, thì là mới cách đây khoảng chừng tháng trước thì mình bị sốt siêu vi, thì mình làm lại cái 8 vùng này và mình khám phá thêm một vùng nữa, đó là vùng đặt tên vùng số 9 là 2 bên cánh mũi. Và mình nhớ lại những người bệnh nhân bệnh nặng thì đúng là 2 bên này họ cũng bị xanh, ẩn hiện cái màu xanh, sắc xanh ở đây, thì mình thêm vô luôn, thì gọi là 9 vùng sinh mệnh. Thì bây giờ mình làm cho các bạn xem với một cái thứ tự mình thay đổi chút xíu. Mình cảm thấy đối với mình cảm thấy cái hiệu quả nó tốt hơn, nó mau nóng hơn, ấm áp người hơn, khỏe hơn. Nhất là cái vùng thêm 2 vùng này thì cảm thấy cái phổi của mình lúc đó mình thở nó hơi khó khăn, ho mà sốt vi cũng có ho nữa, mình ho rồi mình thấy hít thở hơi trở ngại, nên thì mình thêm 2 cái này vô, 2 vùng này vô thì mình cảm thấy thở dễ, Thì bây giờ thành 9 vùng cụ thể thế này. Mình sẽ làm từ 347 bên này qua 347 bên này, chứ không làm tới 156, bởi vì 156 gián khí, cho nên mình sẽ làm từ 347 này qua đây thôi. Mình tránh vậy. Vùng thứ nhất đó. Gạch qua gạch lại, gạch qua gạch lại. Vùng thứ hai là môi trên nha, gạch từ đây qua đây, gạch từ đây qua đây, rồi là từ đây qua đây, từ huyệt số 7 qua tới 38, từ huyệt số 7 qua 38 đó, gạch vậy, số 7 qua 38. Nếu bạn đi ngang này cũng được, mà sợ chạm huyệt 63 sẽ làm tăng huyết áp, cho nên vì an toàn cho số đông cho nên mình sẽ né cái huyệt này ra. Có người lên, có người cũng không lên, nhưng mà vì cái an toàn mình sẽ né ra ha. Trường hợp rất thấp thì mình mới đánh qua lại được. Rồi thứ nhất nằm đây, thứ hai nằm đây. Thì số 3, vùng số 3 là vùng từ 61 tới tới 64 đó, nó như vậy. Gạch lên gạch xuống nha, gạch lên gạch xuống vậy, gạch lên gạch xuống. Bên này cũng vậy, gạch lên gạch xuống đó, 61 tới 64. Rồi tới tiếp theo 1 2 3 4, số 4 là đường pháp lệnh, cũng lên xuống vậy luôn, lên xuống hai bên. Mỗi vùng về mình gạch khoảng chừng từ 10 cho tới 30 lần hoặc 40 lần tùy cái cảm giác của mình. Mình thấy nó cái số lượng là mình thấy nó vừa phải, ấm áp, nó dễ chịu người mình, thì mình làm cái số lượng đó. Rồi 1 2 3 4 5 là số mũi, làm tới đây thôi, làm tới gọi là cái chỗ mà
Huyệt 189 tức là cái điểm cao nhất của sống mũi mình rờ cái xương sống mũi đây có một điểm gồ lên, mình đi vừa qua nó thôi là mình ngừng lại, chứ mình không có đi lên tới đây. Nhớ không? Tại cái vùng này là vùng liên quan đến tim mạch, cho nên nếu mình là huyết áp, cho nên mình đi lên đây thì đôi khi những người bị tim mạch họ sẽ cảm thấy hơi hồi hộp, mệt mỏi, cho nên để an toàn mình cũng làm từ 189 tức là cái điểm độ cao nhất của sống mũi này, mình kéo xuống đây, đẩy lên, đó mình cứ đi lên đi xuống cái vùng này cũng 10 tới 30 lần. 1, 2, 3, 4, 5 ha. Vùng 16 là mình bắt đầu làm lên 20 cánh mũi, từ quyệt 61 cho tới quyệt 565, có thể nói chính xác, không bị chính xác lắm, tức là có thể xê xích trong cái khoảng đó cũng được, xê xích trong khoảng đó cũng được, đó, đánh hai bên này, Đó. Nếu mình nói phản chiếu phổi thì đây chính là phế quản, mà đây chính là hai bên là rốn phổi, thì mình đánh vậy. Đó. 6. Vùng thứ 7 là mình làm đây, đó mình gạch vậy. Các bạn nhớ là gạch từ đây luôn nha, tức là qua 188 luôn, thành 188 C 188 D đó, tức là ngang 188 kéo qua gặp trục C và trục D, chia cho mặt các bạn học biên chẩn biết, cái mặt mình nó chia thành từng cái đường tiếp kinh tuyến vị tuyến. Dập đây, tới đây thôi, bên này cũng vậy, dập tới đây thôi. Là đường thứ 7 nè, 8 là viền mắt, mà viền mắt thì các bạn kéo ra tới chỗ 130 luôn. Hồi xưa thì mình kéo đây thôi, nhưng bây giờ theo nghiên cứu mới của mình thì mình thấy là tới 130 luôn, thì kết quả tốt. 130 nằm ngang tới ngang mắt kéo qua, lông mày kéo xuống, nằm ở bờ ngoài cái lõm bờ ngoài của xương hốc mắt, ngay vùng thái dương. Để đây luôn, bên này cũng vậy. Gặp vậy đó. Nếu mà ai mà cái vùng mắt này có nhiều nó dễ bị nhăn á, thì chúng ta có thể lấy tay chúng ta giữ, chúng ta di chuyển như dễ dàng. Nếu khi bị đùng cái da đây bị đùng lại, chúng ta giữ mình đánh. Rồi tới vùng cuối cùng mũi chính là lỗ tai, cũng vậy thôi, xung quanh lỗ tai, đúng như trước mình đánh xung quanh lỗ tai. Hoặc nếu vướng tóc thì chúng ta có thể làm từng đoạn một, ta làm vậy, dễ dễ mà, ta làm vậy, xong lên đây, đó, đi từng đoạn ngắn vậy đó, thì dễ làm đó. Đi sát, còn nhớ là phía sau là phải sát biên lỗ tai nha, phải đi sát đây nha, đó, đi sát đây, đoạn một đây, đó, đi từ đoạn một vậy đó. Thì đi ở lỗ tai thì chúng ta có thể đi cái vòng từ trước ra sau như vậy, hoặc là đi ngược lại. Thì cái này là các bạn lắng nghe cảm giác của chính mình để coi cái vòng chiều nào dễ chịu cho mình thì mình sẽ làm cái chiều đó. Đó là cái 9 vùng sinh mệnh. Thì các bạn làm thử để có thêm cái hiệu quả, mình thấy kết quả tốt, nhất là mấy bệnh cảm cúm rồi đó, nhất là cái này có mùa dịch corona thì không biết sao mình khám phá thêm cái vùng này ngay trước thời điểm đó, chỉ 2 tuần sau khi công bố cái dịch này, thì không biết là có phải cái ý của trời cho mình biết để mình khám phá ra cái này để làm cái điều này hay không, thì cái đó mình cũng không biết, mình thấy nó trùng hợp vậy thôi, thế nó cũng thú vị. Thì là cái 9 vùng sinh mệnh giới thiệu bạn ha. Sau đó thì chúng ta có thể dán cao sơn bát, có thể cắt sơn bát để dán theo những vùng sinh mệnh vậy. Mình làm xong đó rồi mình dán vô, dán theo những cái vùng đó. Nếu mà thấy nóng thì nóng trong người á, ví dụ như là dán vô mình thấy nổi mụn hay là táo bón hay là
khô môi khô lưỡi gì kia đó thì tức là cái rượm nó dương quá rồi thì cũng không cần dán, mình chỉ dạch thôi được rồi. Thì đây là cái kỹ thuật, cái phác đồ để mình phối hợp với những cái phác đồ khác, nó độc lập cũng được để chữa bệnh cũng được, mà mình để phối hợp với các phác đồ khác cũng được. Giới thiệu với bạn như vậy. Chào bạn nha.